Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay tôi sẽ chơi event giả kim thuật thăng hoa. Có sự góp mặt của Jin và Lisa. Mọi người có thể không biết chứ Lisa là một trong nhân vật main DPS của tôi, của team tôi hồi trước. Và Jin là một trong những con 5 sao đầu tiên mà tôi có. Jin thực sự khỏe, heal cực kỳ khỏe, đam cũng có luôn. Nói chung là Jin 10 điểm. Đội kỵ sĩ Tây Phong đang lên một kế hoạch lâu dài liên quan đến thành quả nghiên cứu của thuật giả kim mà người phụ trách là Lisa dường như có một ý tưởng rất lợi hại nên đã mời bạn ở Paimon cùng tham gia. Và phần thưởng là đương nhiên sẽ có một vương miện. Ồ, có cái vũ khí mới. Đối thoại của hiền giả sa mạc. Trời ơi, nhưng mà sao trông nó hay nhỉ, trông nó mới vậy. Nào, tham gia đi. Thật là lâu lắm rồi tôi mới về Mondstadt, một trong những thành phố mà mọi người bảo rằng cứ lúc nào mệt, lúc nào muốn sự nghỉ ngơi cứ về Mondstadt. Bởi vì đấy là nơi mọi người bắt đầu và lúc nào sẽ mang đến cái sự thoải mái nhất, chill nhất, yên bình nhất. Gặp Jin thôi, gặp Lisa thôi. Oh, hello. Wow. Oh, it's you, cutie. To what do I owe the honor of your visit? Are you here to peruse the library? Or perhaps you're here to visit a certain someone? Đến để thăm Lisa. As considerate as ever, I see. Alas, what rotten luck. You just so happen to have caught me in the middle of some important work. I'll have to treat you to afternoon tea some other time. Wait, you're actually busy? With work? That's not a sight you see every day. You're right. The last time I was this consumed with research must have been way back at the academia. I haven't done this much thinking for a long time. It's rather exhausting. Chẳng lẽ đang nghiên cứu đề tài gì đó sao? If you're that interested, why don't you join in on the fun? What do you say? Want to help me relive my days as a scholar? Wow. It's not polite to pawn off your work on other people, you know. Is that a no then? It will be quite the rare opportunity to work together, and you would of course be generously rewarded. Tôi đang nghe đây. But if you don't want to... As you probably know, the Knights of Favonius have long conducted research on alchemy. But most of that research has been carried out in a laboratory setting. The public's knowledge of alchemy is quite minimal. Which means that up to this point, most of our research and discoveries have remained quite distant from people's daily lives. We've put a lot of mora into the research, but have very little to show for our efforts. Noting this disconnect, Jean decided to start an initiative where we'd share the fruits of our labor with the people. For now, that means introducing them to several different kinds of alchemical potions. Này, xin lỗi đã cắt nhưng mà tôi bảo này. Lần trước tôi mong là kiểu cứ mỗi một khoảng thời gian trôi qua ấy, bởi vì nhiệm vụ chính thì cứ đi tiếp rồi đúng không? Thế là những cái đất nước hồi đầu kiểu không có cốt truyện gì mấy ấy. Thì lúc đấy tôi bảo là tôi mong là sẽ mỗi một khoảng thời gian đi qua thì sẽ có một trong những cái event mà kiểu nó nhỏ nhỏ ấy. Nhưng mà kiểu từng đất nước một đây, ví dụ đây là Mondstadt, lần trước tôi không nhớ ở nước nào, hình như là Liue hay là gì đấy. Thế nói chung là kiểu mỗi một khoảng thời gian đi qua sẽ có một cái event gì đấy nhỏ nhỏ của đất nước này, đất nước khác, Inazuma, Liue hay là Sumeru hay là Mondstadt đấy, như kiểu này này. Nó cho tôi cái cảm giác gần gũi, là không phải kiểu do mình đang đi cái đất nước này mình quên sứ mất đất nước cũ, mặc dù đất nước cũ có rất nhiều những cái kỷ niệm. Thế là từ đó ra những cái event nhỏ nhỏ như này và sẽ được gặp những cái nhân vật yêu thích, gặp những nhân vật mà quen thuộc. Lâu lâu thì mình gặp lại nhau như kiểu bạn bè ấy. Lâu lâu mình gặp lại nhau một chút cho vui ấy. Nếu mà không có sự kiện gì lớn thì là uầy, tôi vui vãi chưởng khi mà cái event này mới ra. Lâu lâu tôi cũng chưa thấy như những cái event ngắn ngắn ở Inazuma. Lâu tôi chưa thấy. Dạo này mới thấy ở Mondstadt. Mondstadt lần trước cũng vừa có rồi. Thôi, mình cứ đợi xem đi nào. Tôi nghĩ là sẽ có thôi. Chắc chắn là sẽ có. Nào, tiếp tục nhá. As it happens, I already have some experience with this work. Even though I usually work at the library, I have lent my support in the past to the management of the Knight's potion supply. Potioneering was also one of my academic specializations back in the day, so Jean thought I was the best person for the job. But to create potions practical enough to support the daily needs of the people, a lot of adjustments had to be made to the ingredients we use, and the overall alchemical process also needed to be simplified. All in all, what started as a relatively simple research project soon evolved into something exceedingly complicated. So, are you asking us to help you with your research?
because you're not exactly talking to two alchemy experts over here. No worries. I've already thought of the perfect job for you two. Alchemical practices are becoming more and more advanced, but there's still a disconnect between our research and the general public. What we really need is to collect feedback from the people. Otherwise, we won't truly know if we're satisfying their needs. But if we want to conduct research and collect feedback at the same time, we need to go about things in a more efficient way. So, I thought the best way to do that would be to open up a potion shop. That way, we could continue to handle the alchemy side of things while also being able to interface with the public and understand their needs. Okay. Oh, it's like killing two pigeons with one stone! Smart idea, Lisa. Well, of course. And who better to take on this job than one of the most accomplished among our ranks, the Traveler? When I was at the academia, students would often help out with each other's research projects. I'm sure my cuties wouldn't want to miss out on the opportunity to experience that sort of youthful enthusiasm for themselves. Đương nhiên là tôi sẽ Yeah, you make it sound nice and all, but Paimon still thinks you're just looking for a way to pawn off your work. Paimon đánh đá thế nhở? Tôi muốn giúp một tí thôi mà Paimon đánh đá vãi chưởng. Xem như là Lisa vì Lisa vậy. I knew I could count on you. When all our work is done, I will personally see to it that you're generously rewarded. All of the initial preparations have been made, so let's head to the shop. We'll finish our discussion after we get there. Ok. Đến cửa tiệm. Cửa tiệm ở đâu đấy? Wow, xa vậy? Wow, đẹp nha. Chill, chill. This is the shop. Wow. Wow, looks like you've made a lot of preparations already. Did you do this all by yourself? It was a group effort. A whole bunch of knights helped out. Tôi thích mấy Jean kiểu secured mà the initial làm event như funds này. to open the shop. Beidou and Sucrose provided the Oh, ingredients and gặp lại equipment Beidou và needed to brew Sucrose the nha. potions. And the logistics company is handling the provision of all future supplies. Now with your help, it's like an additional weight has been lifted off my shoulders. The knights have been busy spreading the word about our shop over the past few days. So, we should be ready to open once we've finished our final preparations. Okay, let's not keep everyone waiting then. Why don't you take these ingredients and try your hand at brewing a potion? Pha thuốc à? Pha dược liệu. Hành trình rồi cái bắt đầu nào. Ồ. Tôi thích mấy kiểu mà event nó như thế này cực. Kiểu có những shop, có những cái sạp đồ bán đồ các thứ. Kiểu event đồ ăn hay là event anime hay là event gì tôi thích kiểu như này cực. Nhưng mà tiếc cái là tôi chưa tìm được thế ở khu tôi sống. Chắc là có nhưng tôi không biết thôi. Tôi thích đi kiểu này lắm. Đi kiểu này xong rồi quay vlog có thể lại vui cực. Đi là một chuyện nhưng mà quay để lưu lại kỷ niệm là một chuyện thứ hai. Nào, nói chuyện Lisa nào. All you need to do is add the ingredients into the cauldron, follow the steps provided, and you're good to go. Ok. Luyện chế thường. Đặt dược liệu vào bao phủ càng nhiều khu vực sẽ giúp gia tăng tỷ lệ hài hòa cho lần luyện chế này. Tỷ lệ hài hòa đạt được 100% rồi đấy. Wow. Thu hút trí tuệ, linh hoạt, sức mạnh, sự sống, cân bằng. Chia mấy cái này ra trông cũng ok phết đấy nhỉ. Chúng ta thêm một chút sức mạnh đầu tiên. Điều chỉnh hướng đặt dược liệu. Cho thêm một chút sức sống. À không được đặt ở đây à? Hả? À. Hai sức mạnh này. Cái này là sự cân bằng. Cân bằng này xoay ra đi. Đấy, sự cân bằng này để ở giữa đi. Đấy, quan trọng là sức mạnh.
Ok, hoàn thành. Ui, 160% rồi. Hoàn thành luyện chế xem nào. Wow. Lọ thuốc đơn giản sơ sài với hình dạng khá bình thường nhưng rất thích hợp để cất trữ lượng lớn thuốc. Thuốc sơ cấp sức mạnh. Wow. Có thêm vốn. Có thêm vốn và thêm cái này. Đuôi ngựa đặc biệt. À, vốn để mình mua mấy cái này để mình làm ấy à? Mình làm thuốc à? Oh, looks like you finished your potion. Now, all we need to do is put it on display for sale. Bán. Thử bán sản phẩm. Đây à? Được bán hàng luôn này. Ủa? À. Looks like we're done with all the prep work. Why don't we take a short break over there while we wait for customers to arrive? Ok. Báo cáo tài chính. Doanh thu chu kỳ hiện tại. Tổng chi phí thuốc là 100 này. Lợi nhuận 475. Kinh doanh tạm ổn. Event này có vẻ hay phết nhỉ? Wow. Event kiểu kinh doanh. Seems like everything is going well. You've already sold your first batch of potions. Not a bad start at all. As for what potions you should brew next, we'll need to consult the news from the market. That means staying up to date on the latest news and trends to try and anticipate people's needs. It's an essential skill when it comes to business. Okay. That sounds kinda hard. Don't worry. I already took it upon myself to compile all the latest news on the market for you. Tìm hiểu thị trường để xem nhu cầu của người dân sử dụng là gì. Chiến đấu. Hoa tươi nở rộ hơn và thời gian lâu hơn. What do you think? Have any ideas on the kinds of potions you should sell next? Go ahead and try to cultivate some herbs then. Bioalchemical processing can infuse herbs with different effects and properties. Using different herbs in the brewing process will, in turn, alter the effects of the potion. There's a whole bunch of combinations to try. All right, cutie. Why don't you get started? Okay. You can count on me, Lisa. Go ahead and try to cultivate some herbs. Ok. Trồng hoa. Thử nuôi. Có thể lựa chọn các dược liệu riêng cho từng khu vực nuôi trồng, trải qua những chu kỳ. Sau khi hoàn thành thu hoạch, khu vực nuôi trồng sẽ tự động trồng dọi trước đó. Trồng. Okay. Seems like you've gotten the hang of the cultivation side of things. Event lần này có nhiều chi tiết phết. I should probably mention, a knight from the logistics company has arrived. She'll be the one handling the provision of all future supplies. You should go have a chat with her in a little bit. Okay. And after that, it'll be your time to shine. Vậy Lisa phụ trách việc gì? Yeah, shouldn't it be our time to shine? You know, the three of us? What about your role in all this? My role? Naturally, it was to ensure my cuties had all the business and alchemy knowledge they needed to succeed. Okay, I'll be rooting for you. Good luck. I knew this would happen. Không sao. Có thù lao là vui rồi. Ở đây có nhiều người cũng đến mua thuốc nè. À đây Lisa ngồi đây này. Have a question for me, cutie? À rồi. Well, Okay, if there's anything else you want to ask, don't hesitate to come and find me. Okay. Greetings, Honorary Knight. Greetings, Paimon. My name is Freda. I'm a knight from the logistics company. It's such an honor to meet the famous traveler and his loyal attendant. Wow, Paimon's fame is really spreading across the land!
companion, not his attendant. My apologies. I guess I got a bit carried away after hearing all about your exploits. Tiểu thuyết thì hành ạ. It's just like something out of a novel. Ôi, mình lên tiểu thuyết You're luôn rồi. practically legends at this point. I'm a bit jealous, actually. I'd love to wander the land in search of adventure like one of those knights you read about in stories. Seems like a really fun life. Yeah, that's what I'm hoping at least. Anyway, we've got some prep work to wrap up, right? My orders from the acting grandmaster are to support your business in any way that I can. If there's anything you need, just let me know. Mua sắm vật tư You're à? in luck. I just got a new batch of provisions. Please, take a look and see if anything catches your eye. Mở rộng canh tác à, chỗ để trồng cây. Wow, lọ thuốc đắt thế. À thì mở rộng canh tác đi vậy. Để lên trồng thêm một chút đồ nữa. Đáng yêu ấy. Wow. Doanh thu đạt 50.000. Cấp giả kim là cấp 5. Bày 6 lọ thuốc này. 4. Wow, nhiều thế. Ồ, đây mới là giai đoạn 1. Thế thì nhiều nguyên thạch lắm đây. Sổ tay kinh doanh. Chủ động kết thúc chu kỳ. À. Ôi, nhiều thứ nhở. Nhiều thứ vãi. Thông tin thị trường. Đam mê chiến đấu. Chắc chắn là thuốc sức mạnh rồi. Chủ tiệm hoa muốn hoa tươi nở rộ hơn và thời gian nở lâu hơn. Vậy là liên quan đến chiến đấu. Là thuốc sức mạnh. Và thuốc liên quan đến nở rộ hoa. Tôi lắp một cái này đã. Lên trồng, lên trồng. Cứ trồng mỗi cái một kiểu đi. Rồi. Cái này là có ghi thời gian là bao lâu được không đấy? Nào, luyện chế. Chỉ số hiệu quả chưa đạt phải tức là cấp thuốc không đến cấp 10, số là thuốc tỷ lệ hóa 100 sử dụng thuốc. Ok. Đây có thông tin thị trường ở ngay đây luôn này. Mình không phải ra đấy mình xem này. À đây, thông tin thị trường đây luôn này. Rồi. Bây giờ chiến đấu đúng không? Sức mạnh là chắc chắn rồi. Đam mê chiến đấu thì chỉ có sức mạnh thôi chứ còn cái gì. Sức mạnh và linh hoạt. Tôi nghĩ là phải linh hoạt nữa. Ok. Cân bằng sự sống và sự linh hoạt. Ôi, linh hoạt dài thế. Đây, linh hoạt cho sang bên này đi. Rồi. Cho sự cho sự này vào đi. Ok. Cái này gọi là cái gì nhỉ? Cân bằng, sự cân bằng. Ok. Rồi. Wow, đẹp nha. Cấp sức mạnh linh hoạt. Rồi, bây giờ tiếp này. À, đã dùng hết cơ hội luyện. À rồi. Lại còn thế nữa. Nào. Thuốc vào. Rồi đấy. Thế là mình bán được thuốc rồi đúng không? Kết thúc chu kỳ kinh doanh à? Wow. 38, 31. Wow. Nhiều thế. Thế là mình làm đúng rồi đúng không? Wow. Tuyệt vời. Rồi, đang có tiền rồi mình đi mua thêm đồ để đầu tư xem nào. Mở rộng canh tác này. Bảo sao nó đắt như này. Hiểu rồi.
Đây mình chưa làm cái này. Chủ tiệm hoa Mondstadt muốn nở rộ hơn và thời gian nở lâu hơn. Vậy thì chúng ta cần cái sự sống. Đúng rồi. Sự sống là cái chắc luôn. Thời gian lâu hơn à? Sự sống và cân bằng à? Sự sống. Tôi nghĩ là cái sự sống này là cái chính này. Dẻo dai ổn định. Chả biết thêm cái dẻo dai này có ấy không? Dẻo dai có rồi. Thế thì không cần. Sơ cấp sự sống linh hoạt. À không, 150 rồi. Thế thôi, thế là vừa, thế là vừa. Đây, thế này đi. Đây này. Thuốc sơ cấp sự sống. Trời ơi, thế thì chả là thuốc đấy. Ôi, tớ thích event này vãi. 2.000 này. Rồi, bây giờ ra bày bán. Đấy. Đây. Xác nhận bày bán. Rồi, hiện tại đang bày bán ok rồi đúng không? Mình còn nhiệm vụ gì không nhỉ? Sổ tay. Đây. Nhận được 2 cái này. Ok chứ nhỉ? Nào, kết thúc kinh doanh đi. Wow. Đắt như tôm tươi. Đỉnh chưa? Đắt như tôm tươi luôn. Bây giờ nha, mình có 19.000. Mình có thể mua lọ thuốc. Tôi thấy lọ thuốc này là trông đẹp nhất này. Rồi, cải tiến nồi giả kim. Nâng cấp đi. Mở rộng canh tác. Làm luôn. Bây giờ mình chỉ có đợi để cho cái thị trường nó khác đi thôi. Đây này, hiện tại mình đang bán 3 loại thuốc này thì trả xong rồi à? Đây bây giờ nhá, thử kết thúc nhá. À, vẫn như thế. Đấy, vẫn nhiều. Vẫn rất nhiều nhưng mà nó vẫn như thế thôi. Vẫn như thế thôi. Đây. Chu kỳ 57. Nào, bây giờ cha vào làm luôn. Ông Rap ở Thanh Tuyền Trấn đang triệu tập thợ săn để đi săn một vua heo rừng chạy siêu nhanh. Chạy siêu nhanh à? Vậy thì là sự linh hoạt. Sức mạnh. Sự linh hoạt. Chạy siêu nhanh thì chắc chắn phải là ấy rồi. Thu hút thì không cần này. Sự linh hoạt là chính. Và thêm một chút dẻo dai đi. Đấy. Hoàn thành chế liệu. Ok. À chết, tôi có bình mới tôi không dùng. Quên. Ồ, thêm 3.000 vốn. À, rồi. Ok. Where do you want to go next? Nào. If you'd like to see Liyue's tourist spots, I Đi have hàng a nhá. few references. Bây giờ ấy, thuốc sức mạnh này là cần này. Sức mạnh linh hoạt này. Linh hoạt trí tuệ này. Đấy, là sẽ có thể cần để bắt con lợn đấy. Để mình xây thêm một loại thuốc nữa dành cho cái lần thứ 2. Hết rồi. Thế thì sức mạnh. Ok. Rồi, để xem bán được như nào nhá. Tốt. Đây, đúng rồi, thuốc này là ok này. Tăng hơn một chút. Xin chào, kỵ sĩ danh dự Sarah. Nghe nói bạn đang chủ quán nói chúng ta cũng như là người cùng ngành trong thành Mondstadt đấy. wine tastes the same as I remember. Ồ. But where are those who share the memory? Ôi, mình được Sarah hỗ trợ vốn này để đầu tư này. Ồ, Jin cung cấp 15.000. Đấy luôn. Beidou và Eula.
Lâu mới gặp. Hey, what's up? What's up? It's been a while. Yes. Whoa, Beidou and Eula! Wait, you two know each other? Well, we haven't known each other long, but we hit it off right away. Guess it was meant to be. I met Captain Beidou at Dornman Port. She was here in Mondstadt to buy some supplies, and I offered to accompany her around the area. Wow. You were taking the Phải một vậy. initiative and making friends? Did I not hear that right? Given that the two of us just met, I wouldn't go so far as to call us friends just yet. I was just being hospitable, as is expected of a knight. Huh? Oh, I thought we were getting along pretty well. You're telling me you were just being polite? Thôi sao? No, I didn't mean it like that. I just thought that after my blunder earlier, you probably wouldn't want to be my friend. Come on, it was just a little misunderstanding, that's all. You're still beating yourself up about that? Honestly, I'd forgotten all about it. Misunderstanding? What happened? Gì ta? Well, a few days ago, after docking at Dornman Port, I thought I'd treat the crew to some time at the tavern to blow off some steam. While we were there, an argument broke out between a couple of drunk guys. Things looked like they were about to get physical, so I intervened to try and break it up. I tried talking to them, but they were in the mood for a fight, and my words fell on deaf ears. So I had to resort to, a more hands-on way of getting them to calm down. Eula was patrolling the area while all this was going down, and when she walked in, oh, it wasn't a pretty sight. I should probably take it from here. Recently, we've intercepted a string of attempts to smuggle goods through Dornman Port, so we decided to step up our patrols in the area. On my rounds that day, I noticed a group of people I'd never seen before, and they were sailors. My suspicions were raised, so I asked their captain to show a valid entry permit for the port. Captain Beidou said she didn't have the entry permit on her person and told me to check with the port authorities myself. I insisted that she should accompany me there and, well, you can see how things could get heated in a situation like that. Hey, you were just doing your duty. It was my fault, really. I should have watched my tone, but I'd had a few too many, and anyway, it all worked out in the end. I took Eula back to my ship, showed her my documents, and that was that. Misunderstanding resolved. I felt bad, though, so I told her I'd treat her to a drink when we got back to the tavern. Once we got to talking, we really hit it off. We sat there chatting until the tavern was about to close. Captain Beidou mentioned that she wanted to have a look around the city the next day. I was also planning to head back to headquarters to submit some paperwork, so we decided to go together. I meant to say earlier, drop the captain and just call me Beidou. There's no need for formalities between friends. Oh, yes, of course. Pardon me for being so formal. Đúng kiểu Eula. Anyway, as for why we're here, I heard about your shop when I got back to headquarters, and after discussing it with Beidou, we decided to stop by and say hello. Oh, that's right. Plus, I'm curious to see what the deal is with these Mondstadt potions you've been brewing up. Chăm nghe không bằng một thấy. Could do. Although, I don't have any health issues, and my ship's already stocked with everything I could need out on the ocean. Let me think. Oh, do you have a potion that helps with getting to sleep? Are you having Thần trouble sleeping, Beidou? No, not me. The minute my head hits the pillow, it's lights out till the next morning. It's just that I have this friend. She doesn't lack for anything, and she eats right and drinks right, but she just doesn't sleep well. Bệnh nhà giàu hay là do bệnh ngày nào Case nghĩ of suy. affluenza, or if she just has too many things on her mind. Wait, this friend you're talking about, you must mean... Yep. She's no stranger to rare and precious treasures, but I'd wager Izura. that to her, the chance to relax and get a good night's sleep is rarer than any treasure in her collection. All right, we'll get started on Minh that order Quang, Minh for Quang. you right away. Minh Quang rồi. Great! Thanks for the help. Ồ, mình làm theo đơn luôn. Để nói chuyện thử này. What about you, Eula? Is there something we can make for you? I don't want to put too much on your plate. It wouldn't be fair to ask you to make so many potions at once.
Beidou came all this way. Her order should take priority. Any potion requests I have on my end, I'll just submit to Lisa later. The same goes for anything the reconnaissance company needs as well. Aw, you're so considerate of other people. Oh, you think so? The Knights have always looked after me so well. Maybe it's rubbed off on me a little, or something. But I still have a lot to learn. The next time things get heated, I should approach the situation in a more level-headed way. Exactly! Compared to when we first met, you're practically picking up friends left and right. It's just like Tone Deaf Bard once said, the winds always change their course. Thanks, you two. Your kindness really means a lot. Tao không gặp vui thật. How's the potion making going? Hope you didn't run into too much trouble. Take all the time you need. Just let me know when you're ready. Mình phải giao thuốc cho Beidou à? Alright. Vậy thì đi làm thuốc thôi. Rồi, tạm thời như thế đi. Đấy, ui tăng lên này. Wow. Blanche. Chúc mừng vị khách sộp của bách hóa Mondstadt này đã trở thành đồng nghiệp của chúng tôi rồi. But where are those who share the memory? Mọi người nâng đỡ đâu? Ở đây, chúng ta có Blanche này. Đầu tư thêm vốn. Cảm ơn. Looks like potion making is a pretty time-consuming endeavor. Why don't I show you a few more places while we wait? We can come back in a little bit. Okay. All right. Catch you guys later. Okay. Rồi. Bây giờ mình phải làm thuốc cho Beidou và Eula đã. We're back. Eula took me for a stroll around Starfell Lake. The scenery is amazing, especially from up in the hills. I'm glad you liked it. I was worried I might have bored you with all the aimless wandering. Oh, not at all. You're talking to someone who spends most of her days at sea. The opportunity to take a nice stroll through the woods is actually pretty special. So, how's that potion coming, traveler? Sắp xong rồi đây. No worries. I've got plenty of time before I have to head back. Giờ mới thấy trang phục của Eula đẹp nhỉ? Đấy. Lọc thuốc vào cho mình cái sao ấy nhỉ? Perfect. Looks like my gift is all set. Is it time for your return journey then? If you're heading back to Dornman Port, I'd be happy to accompany you. Yeah, I think I've gotten my fill of sightseeing, so it's probably time I headed back. Don't want to keep my crew waiting. Traveler, Paimon, I'll see you some other time. Oh, and good luck with your business. Bye bye. On behalf of the reconnaissance company, I'd like to express my gratitude to you as well. Yeah, rất vui khi được gặp hai người. Thank you. Yeah. Đấy, thi thoảng sẽ có một vài nhân vật kiểu đặc biệt thế, vui vãi. Rồi. Đấy, ui xồi ôi, cần sức mạnh thì chẳng là sức mạnh còn gì nữa. Uầy, nhìn này, tăng một phát lên này. Vãi trưởng chưa? Rồi, đột phá kỹ thuật, đợi đến 2 ngày sau. Mọi người bị mất rồi. Ok thì đợi. Buôn bán sôi nổi lên. Khách đến từ Liue à? We just keep getting swarmed with more and more customers. It's been non-stop work for so long, Paimon's starting to feel a little bit lightheaded. Danh tiếng bắt đầu vang xa rồi. We've got a lot of orders. Paimon's not sure we can fill them all on our own. Thì xa ra rồi. Maybe we should hire some help. Taking a break, cuties?
I was just looking at the sales data, and it seems like you two have quite the talent for business. The potions seem to be flying off the shelves. Oh, Lisa! Perfect timing. We were just talking about how we could use some help around the shop. Oh, are the orders piling up already? Having trouble keeping up? Yep, we're officially swamped. Paimon never thought we'd get this many customers. Well, I can't say I'm surprised by the success. I was actually anticipating this kind of response. While you two were busy with the shop, I was talking with Freda about some possible ways to make the business more efficient. After observing your work, I made note of several improvements we can make to the brewing, cultivation, and sales aspects of the business. Wait, so you've been doing things behind the scenes this whole time? Paimon kinda thought you were just slacking off. Vãi chưa? Hey now, I'm actually pretty reliable when it counts. So how are we supposed to put those improvements in action? Well, I discussed things over with Freda, and the two of us came up with a plan. I'll let her give you the details, though. Why don't you go and find her? Wow, sạp của mình nó to hơn rồi đấy à? Đúng không? À, trông vẫn thế mà. Còn cái sạp này to hơn này. Traveler! Paimon, hello! Is there something I can help you with? Well, we've been a bit swamped lately, so Lisa recommended we find some ways to increase our efficiency. Yes, I've discussed that with her as well. Currently, there are 3 areas you can improve: brewing, cultivation, and sales. Increasing your efficiency in these areas will make it much easier to run your business. Wow, that sounds just like what we need! Let's give it a try, Traveler! Tăng hiệu suất kinh doanh. Looks like all the preparations needed for this upgrade have been made. Please, try it out. Khi luyện chế thuốc, tỷ lệ nhận được thu hoạch may mắn tăng 30%. Kinh nghiệm cấp giả kim nhận được tăng 30%. Cái này là tỷ lệ. Còn cái này là chắc chắn. Lấy luôn. À đâu, mình có thừa tiền mà, tại sao mình không mở nhỉ? Trời. Số loại thuốc có thể lên tăng đến 4 kệ. Mở khóa luôn. Lượng tiêu thụ cơ bản của thuốc tăng 2 lọ. Ồ. Nhận thêm lượng lớn dược liệu. Sản lượng cơ bản dược liệu tăng 50% rồi. À không, chưa đủ vốn, hết sạch vốn rồi. Đây, mở thêm cái này đi. Ok. Cũng nhiều thứ phết rồi đấy chứ. Nào, chúng ta quay trở lại công việc của mình nào. Để bảo vệ an toàn khu thợ mỏ, Thiên Nham quân đang tiêu diệt ma vật ở vực đá sâu. Giữ vững sự bình tĩnh chế độ chiến đấu. Giữ vững sự bình tĩnh. Thế chắc liên quan đến sự sống à? Trí tuệ à? Thử thêm sự dẻo dai vào nhé. Cái này tôi chưa biết cái này là gì. Nhưng tôi nghĩ là liên quan đến cái sự sống là nhiều nhất. Thử mix thêm một chút sự dẻo dai vào thôi. Cho cái này vào cái lọ trái tim kỳ diệu đi nào. Để xem có bán đâu nhá. Ok. Rồi, cho vào kho này. À, hết thuốc, hết để chế rồi. Kệ hàng, bây giờ cho thêm một cái đấy mới vào. Xác nhận bày bán. Cấp giả kim 8. Mua sắm vật tư. Phép màn đến tư vật chuyện mới. Mùi hương của cánh quạt. Wow, đây là cái gì vậy? Dùng thử cái này đi. Ri băng hoàn hảo. Chả biết để làm gì cả. Ôi giảm thế. Thôi được rồi. Thế thì không phải là thuốc này rồi. Thuốc này là ăn shit rồi đấy. Thuốc này là chết này.
Oh, Sucrose. Hello, Sucrose. Greetings, Traveler Paimon and Lisa. Sucrose! It's been a while since the last time we saw you! On the way here, I overheard quite a few people talking about alchemical potions. At first, I was worried something might have gone wrong with the herbs. But judging by the way people were talking, it seems like they were pretty pleased with the results. Sucrose, your bioalchemical expertise was exactly what we needed for potion making. Yeah, we've been able to make potions with all sorts of different effects! Mm-hmm. You mastered potion making in such a short amount of time? I guess that's expected for someone of your talent, Traveler. I wouldn't be surprised if you became a potion master one day. Tôi chỉ là người mới thôi. Still, if you managed to master potion making in such a short amount of time, we should be able to start teaching the public about it as well. Wait, was that also a part of Jean's plan? Yep. It's something she and Mr. Beidou talked about. As I understand it, the goal was not just to create and sell potions, but also to teach the principles and practices of alchemy to the people. Wow. Thanks to your shop, the public's understanding of alchemical potions has increased quite a bit. Perhaps, one day, they'll even be able to make simple potions themselves. Without the proper training, though, those potions could be dangerous to use. You're right. With Lisa there to mentor you, Traveler, we could rest assured that nothing would go wrong during the potion-making process. However, when it comes to the general public, we have to think of a way to ensure that any resulting potions would be safe to use. So, Mr. Beidou is planning to establish a set of criteria to evaluate various levels of potion-making ability. People will have to pass the exam that corresponds to their level of proficiency before being allowed to brew their own potions. Let me guess. You would like us to also take part in this exam? Yes. Although it would probably be more accurate to say that we would like you to help us finalize the contents of the exam. In order to ensure a Đánh giá proper luôn đấy level hả? of difficulty, we need to first collect the relevant data. That's where our mock exam comes in. If you could take it, Traveler, your results would serve as a very important reference for us. Wow. You will, of course, be compensated for your efforts. Ôi, đánh giá cả What thuốc a luôn. great idea. I must admit, I'm very interested to see how much my cutie's alchemy skills have improved. Sát hạch ngay luôn à. Confidence is a good look on you, cutie. Wonderful. Then, let me explain a little bit about how the exam works. The exam has 4 levels: beginner, intermediate, advanced, and expert. To pass, all you need to do is brew a potion within the time limit that satisfies the main objective. Satisfying additional objectives will earn you extra rewards. Okay, all of this is starting to sound pretty official. Paimon's nervous all of a sudden. Just do what you normally do and you should be fine. If you don't pass the first time around, you can always retake the exam. So, no need to put too much pressure on yourselves. Oh, retakes are allowed! Whew, that's a relief. Yep. Just let me know when you're ready. Yêu cầu sát hạch luôn. Sát hạch giải kim là bài kiểm tra đánh giá kỹ thuật luyện thuốc. Thì sát hạch được chia thành nhiều giai đoạn cần hoàn thành lần lượt theo trình tự. Mỗi giai đoạn sẽ có 3 cơ hội khiêu chiến. Ngoài ra thuốc sản xuất trong sát hạch sẽ không được lưu trữ, đồng thời nguyên liệu tiêu hao khi sát hạch cũng sẽ được hoàn trả. Wow. Bắt đầu sát hạch. Luyện chế thuốc trung cấp hoặc trở lên có chứa hiệu quả sự sống. Sao? Ồ. Your movements are quite practiced, and your potion meets the requirements as well. Congratulations on passing the beginner exam. That was a piece of cake.
Even so, it was no match for your skills. All right, I believe I've collected all the necessary feedback. Looks like we'll have to make some adjustments to the level of difficulty for the actual exam. Okay. I'm gonna head back to the lab now. See you later, Traveler and Paimon. Ok, bye bye Sucrose. Nhiều thế. Kết thúc rồi. Nó sẽ vẫn thế, đúng rồi. Để qua các chu kỳ đã. Kaya cũng góp vốn à? Every journey has its final day. Don't rush. Venti. Vẻ Diona này. Traveler? Paimon? Huh, looks like you're running a business. Oh, hey, Diona! And Tone Deaf Bard. What brings you to the shop? I could smell what you were brewing from all the way across Cider Lake. Bards have an extremely keen sense of smell, you know. Again with the nonsense. Don't listen to him. We were actually in the middle of looking for some cocktail ingredients. Margaret is getting ready to run a new promotion at the cocktail, so she asked me to come up with some new drink ideas. The bard over here is performing at the event. When he saw me getting ready to leave, he insisted on tagging along to help. Chả thế. Well, what better way to be the first to try your new concoction than by helping you collect ingredients? Well, that explains your enthusiasm then. You're only that generous when alcohol is involved. Chuẩn luôn. Anyway, I was having some trouble coming up with new ideas for ingredients to use. I've already experimented with just about every ingredient you can find around Mondstadt, even the weirdest ones. The bard saw me struggling and told me he had an idea, so we split up for a while. I didn't get my hopes up, but sure enough, he came back a little while later with a rare ingredient I'd never used before. Ooh, what is it? Some sort of secret? Come on, bring it out so we can see. It's a bird feather I found on a ruin in Dragonspine. Hả? It was once buried in the snow and is still cold to the touch even now. I'm sure it could be used to produce a drink with an entirely new sort of Venti mouth. ơi. Whoa. Well, if anyone can find something like that, Paimon supposes it'd be you. Unfortunately, this ingredient is not easy to find. We'll probably use up the measly amount we've discovered with just the recipe testing alone. Don't worry about the ingredients, Diona. I'll figure something else out. You should head back so you can get a head start on working that mixology magic of yours. Because the sooner I get started, the sooner you get to take advantage of the Nhìn mặt Diona kìa. my labor. Isn't that right? Well, just think of it as a way to pay me in advance for all my hard work. That still doesn't solve our problem, though. Traveler, Paimon, do you have any ideas for a new drink? Huh? Infused drinks with different effects? But doesn't that bring us back to the ingredient problem all over again? Oh, Paimon gets what he's saying. Ahem. You're looking at one of the most popular duos on the Mondstadt alchemy scene right now. Our potions are one of the hottest commodities in Tibet. Vãi cả PR. But what do potions have to do with drinks? You can add them as an ingredient, of course. Potions can add all sorts of different effects. For example, with a little alchemy on your side, you could even make a drink that can heal a broken heart. Wow. I never knew potions could do something like that. Chữa lành tâm hồn thì cũng hơi lồ đấy, đúng. I see. How about a potion that makes people never want to drink alcohol again? Could you make something like that? Để tôi thêm Whoa, thử. whoa, whoa. Don't go making promises we can't keep, Traveler. How are we supposed to make a potion like that? What a shame. And here I thought I'd finally be able to dismantle the entire Mondstadt wine industry in one fell swoop. It's okay. We'll try to see if we can find some other ways to help. Actually, I've always been curious, Diona. Is there a particular reason you don't like alcohol? Isn't it obvious? Ever been around a drunk person before? Let me tell you, it's not a pleasant experience.
Ah, so your gripe isn't really with alcohol itself, but the fact that it makes people drunk. This may sound a little weird, but I wonder if it's possible to use this mysterious alchemy craft of yours to make a drink that prevents people from getting intoxicated. So you mean a potion that can keep someone sober and awake? À. Sounds like something we could do. What do you... Ai, ăn nhầm. I can just see it now. The more alcohol those drunkards consume, the more Perfect. sober they'll become. They'll finally have to say bye-bye to their days of drunken depravity. It's decided then. Please make me a potion that can keep people sober. Ok. Gotta say, I'm starting to get really curious about what that drink's going to taste like. Ok. Vậy là có một đơn mới từ khách mới. Cái gì đây? Có cái thuốc cho sức mạnh này. How's the potion coming? Từ từ. Nếu mà mình bỏ qua mấy lần ấy thì nó sẽ có cái hội thoại ẩn đúng không? Như kiểu vừa nãy như Eula với ở Beidou ấy. Nhỉ? Thế thử nhá. If alchemy has the power to transform matter, I wonder if it could also be used to turn water into wine? Thôi xin đấy. Wouldn't it be amazing if all the water in Cider Lake turned into actual cider? In that Trời case, at ơi. least, no matter how short on more I am, I'd never be short on liquor. A fine alternative. Who would I be to refuse such a generous invitation? We'll go as soon as your work is finished. How does that sound? You really haven't changed at all. Just the mention of alcohol practically has you chomping at the bit. Well, it's not every day I get the chance to reunite with such dear friends. What's a reunion without a generous serving of wine? Ok, bây giờ tôi cứ để thử sau một kỳ đi. Bây giờ mình làm theo thuốc bình thường. Bơi nhanh thoăn thoắt, tăng cường sức mạnh với giá cao. Ôi rồi, thế thì đây. Tăng cường sức mạnh thì từ từ, có cái tăng cường sức mạnh nó khỏe hơn không ta? Đây rồi, có đây rồi. Tăng cường sức mạnh thuần thì đây đầy, không thiếu. Đây. Thế là xong. Một thuốc nhá. Thuốc này cho quả này đi, xong rồi cho thêm một quả tăng cường sức mạnh á. Cho thêm cái này đấy. Sao? Ok chưa? Tăng cấp. Rồi, bây giờ hết rồi. Bây giờ tôi phải đây, tăng cường sức mạnh. Đầy sức mạnh đây của mọi người đây. Và thêm một loại thuốc gì nữa nhỉ? Bơi nhanh thoăn thoắt. Thế thì phải là linh hoạt. Thế phải là thuốc linh hoạt. Thế thì từ từ đấy nhá. Từ từ tôi bỏ hết ra. Tôi lấy từ đầu. Vừa đây là sức mạnh chắc chắn này. Sự sống linh hoạt. Sức mạnh linh hoạt. Sức mạnh là chắc chắn rồi này. Sức mạnh linh hoạt này có thể là được này. Đấy. Sự sống linh hoạt. Thôi cứ sự sống đi. Em như nào? Ok. Cũng tăng được ok đấy chứ. Tăng hơn so với lần trước này. Đấy. Sức mạnh linh hoạt này là đỉnh này. This potion is turning out to be trickier than Paimon thought it would be. Đấy, sẽ có cái dialogue ẩn. Making a potion that has the power to topple the wine industry is sure to be complicated. More complicated than mixing drinks at least. You know what? I'm going to take a look around the area to collect some more materials. Ok. If you're looking for high quality materials, I know just where to go. Perfect! Lead the way. Traveler, Paimon, we'll see you later. Ok, bye bye. See you soon. Đấy, sẽ có những cái thứ như này để mình ấy. Để mình có cái dialogue ẩn. Nếu mà đưa luôn chắc là tôi nghĩ là sẽ mất luôn. Ok. Traveler, Paimon, how has the potion making been going lately? Thuận lợi lắm. Sucrose, you're back! I should have known. You really do have a talent for alchemy.
Okay. I'm sure this exam will also be a walk in the park for you. Well, ready to begin? Yêu cầu xem sát hạch. Ok, nốt lần này đi. Tôi chia thành 2 tập. Tôi nghĩ cái này khá là dài. Sức mạnh này. Đấy, linh hoạt này. Đấy, linh hoạt đấy. Linh hoạt đây. Sức mạnh đây. Linh hoạt đây. Rồi. Thuốc siêu khỏe. Ồ. Cái gì cơ? Mục tiêu thụ sản phẩm thuốc đạt trước vào. Cái gì? Và cấp thuốc đạt cấp 8 à? Sát hạch lại. Vẫn cấp 5. Làm nào được cấp 8 vậy ta? Thôi được rồi, thôi kệ đi. Let me see. Yep. Looks like your potion meets the requirements. You've passed once again. We're getting pretty good at this. I'm so glad I asked for your help. Please, take this for your trouble. Ok. Ồ. Vượt qua trung cấp rồi. Ôi còn nhiều lắm. Ôi cái này còn nhiều lắm. Cái này chưa thể mẹ làm một phát xong được đâu. Ôi thế thì tôi đành phải để cái này ở lần sau rồi mọi người ạ. Bây giờ cũng khá là dài rồi. Tôi sẽ cập nhật cái event này tiếp theo nhé. Bởi vì tôi thấy nó còn khá là nhiều nội dung để làm đấy. Nên là hẹn mọi người ở chắc là ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại.